Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Một trong những món bánh phổ biến trong dịp lễ tiệc của người Na Uy đó là chiếc bánh sô-cô-la. Thì nhận được yêu cầu đó nên Diễm cũng thử nhiều công thức và Diễm ra được cái cốt bánh này. Diễm thấy nó mềm, nó xốp và có một cái độ ẩm, không hề bị khô, rất là ngon, không có quá ngọt. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm thử món bánh này với Diễm nha. Để nướng bánh thì mình sử dụng cái khuôn hình chữ nhật có cái kích thước là 22 x 28 cm. Mình lót một tờ giấy nướng bánh ở bên dưới nha. Để cho cái bánh nó thơm ngon hơn thì Diễm sẽ sử dụng thêm sô-cô-la. Thì Diễm có hai cái loại này. Một loại thì cái hàm lượng cacao trong sô-cô-la là 70%. Thì nếu mà cái hàm lượng cacao nó cao thì cái bánh của mình, cái vị sô-cô-la nó sẽ đậm và nó sẽ đắng hơn. Nếu mà mình không thích cái vị quá đậm thì mình sử dụng cái sô-cô-la mà cái hàm lượng cacao nó thấp hơn, như cái này là 44%. Victor nhà Diễm thì Diễm làm thử thì nó thích Diễm sử dụng cái loại này hơn. Thì mình chọn ha. Thì cái sô-cô-la này mình mua trong siêu thị bình thường của Na Uy là có, ngay chỗ bán những cái nguyên liệu làm bánh đó. Thì một miếng như vậy nó là 100g thì mình dùng hết luôn ha. Và mình sẽ bẻ nó ra thành từng cái miếng nhỏ để mình làm cho nó dễ tan hơn. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho vào 120g bơ, cái này là bơ không có muối nha. 100ml sữa tươi không đường. Và mình bật bếp lên mình để cái lửa lớn, mình làm cho bơ tan. Mình khuấy đều tránh cho sữa nó bị cháy dưới đáy nồi. Nếu mà sữa sôi rồi mà bơ chưa tan thì mình nên hạ xuống cái lửa nhỏ ha. Khi mà bơ tan hoàn toàn và sữa thiệt là nóng thì mình nhắc khỏi bếp. Và mình cho hỗn hợp bơ sữa này liền vào sô-cô-la. Khuấy thiệt là đều để sô-cô-la nó tan đó. Nếu mà mình không có cái sô-cô-la tươi này, mình có thể sử dụng hoàn toàn bằng bột cacao ha. Mình khuấy cho tới khi sô-cô-la nó tan đều hết thì Diễm cho thêm 25g bột cacao. Nếu mà mình không sử dụng sô-cô-la tươi thì mình dùng 80g. Mình cho thêm 100g đường cát, 2g muối giúp cho cái bánh nó đậm đà hơn. Còn nếu mình sử dụng bơ có muối thì không cần. 60g sữa chua Hy Lạp giúp cho bánh khi nó để nguội nó sẽ ẩm, nó không có bị khô. Mình không có sữa chua Hy Lạp thì mình cũng có thể sử dụng sữa chua thường ha. Khuấy cho hỗn hợp thiệt là đều với nhau, tạo thành một cái hỗn hợp đặc sệt và mịn nha. Thì mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần trứng. Trứng thì Diễm sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng ra riêng. Ở đây Diễm có 4 cái lòng trắng trứng. Trứng mà cân luôn nguyên vỏ nó là 62g. Mình sẽ lấy máy đánh trứng mình đánh ở cái tốc độ thấp ha. Thì Diễm để số 2, máy Diễm có 5 số, trong khoảng 30 giây cho lòng trắng nó bong lên như bọt xà phòng như vậy. Thì bắt đầu mình cho đường. Lượng đường là 80g nha, và mình sẽ cho từ từ. Thì cái thời gian cho đường Diễm tính, Diễm xem thì cũng khoảng hơn 1 phút Mình cứ cho một ít rồi mình đánh đều tay rồi mình cho thêm. Khi mà cho đường hết rồi thì mình cũng giữ ở cái tốc độ thấp ha. Mình đánh thêm từ 3 cho tới 4 phút cho tới khi mà mình thấy lòng trắng trứng nó tạo thành một cái hỗn hợp bóng dẻo và đặc mịn. Khi mà mình xoay cái cây đánh trứng mình sẽ thấy nó tạo những cái vân và rất là bóng dẻo. Đó, như vậy. Lúc mà mình tắt máy mình thấy là nó mềm chứ không có cứng nha. Kéo lên thấy rất là mềm. Nhưng mà mình cầm như vậy nè, mình thấy cái chớp. Đó, như vậy thì Diễm thấy rất là chuẩn. Hoặc là mình đánh cứng hơn tí xíu cũng không sao. Mình sẽ lấy 4 cái lòng đỏ đó, mình cho từ từ vào. Mình cũng để máy ở tốc độ thấp nha. Khi thấy đều thì mình cho tiếp. Cái cách mà mình đánh như vậy thì Diễm thấy giúp cho cái bánh nó xốp và nó mềm hơn là mình để nguyên cái trứng rồi mình pha vào bột như cách làm truyền thống của người Na Uy. Sau khi cho hết lòng đỏ rồi, mình đánh nhẹ đều khoảng thêm 10 đến 15 giây, đừng có đánh lâu quá ha. Và mình để ở đây, bây giờ mình đi làm nóng cái lò nướng. Lò nướng thì Diễm sẽ để 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Bột thì mình sẽ sử dụng bột mì đa dụng. Thì đây là cái gói bột mì đa dụng Diễm dùng nè, hàm lượng protein của nó là 11,2%. Và để bánh nó mềm xốp hơn nữa thì mình sẽ sử dụng thêm tinh bột bắp ha. Hoặc là nếu mà không có tinh bột bắp mình cũng có thể sử dụng tinh bột khoai tây, quan trọng là tinh bột
Bây giờ mình cho bột vào hỗn hợp sô-cô-la thì Diễm cân ra 100g bột mì đa dụng, 20g tinh bột bắp. Và để cho cái bánh nó nở và nó mềm xốp khi nguội thì mình sẽ sử dụng muối nở. Diễm lưu ý là mình sử dụng muối nở chứ không phải là bột nổi nha. Mình dùng 1 muỗng cà phê lưng thôi ha, không quá đầy cà phê muối nở. Để cho cái bánh nó thơm hơn á, thì Diễm sử dụng thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Dùng phối lòng á, mình trộn cho hỗn hợp này nó thiệt là đều luôn nha, tạo thành một hỗn hợp đặc sệt. Thì lúc mà mình trộn á, có thể nó hơi nặng tay tí xíu vì cái hỗn hợp này nó đặc đó. Cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa thì mình mới lấy hỗn hợp trứng á, mình cho vào. Mình cho vào hết một lượt luôn ha. Và mình sẽ sử dụng cái phối lòng nè, mình trộn thiệt là đều tay cho hai hỗn hợp này nó hòa đều vào với nhau. Thời gian á, thì khoảng chừng 1 phút mình cũng đừng nên trộn lâu quá nha. Khi mình thấy nó đều hết á, thì Diễm sẽ lấy cái cây phết bột đó, Diễm vét cái thành của cái thau. Tại vì á, cái hỗn hợp trứng nó còn trên đây nhiều nè. Và mình lưu ý là mình giống như mình hơi trộn theo kiểu phô tí xíu á, bên dưới cái đáy thau, tại có thể bột nó còn lắng ở dưới đó. Thêm khoảng 30 giây nữa là được, khi mà mình thấy nó hòa đều như vậy. Đừng có nên trộn lâu quá nha. Sau khi trộn xong á, thì mình sẽ cho liền vào khuôn và mình mang mình đi nướng. Đối với những công thức sử dụng muối nở á, thì trộn bột xong là mình mang đi nướng liền. Mình không có để cho bánh nó nghỉ hay là đợi lâu thì cái muối nở nó mất tác dụng nha. Dàn bánh ra thật là đều. Sau đó mình sẽ khỏ lên trên cái mặt phẳng á, khoảng từ 3 đến 5 lần giúp cho bọt khí trong bánh á, nó vỡ bớt thì cái bánh nó mịn hơn. Diễm đặt bánh ở đảnh giữa của lò nướng nha. Và mình sẽ nướng ở nhiệt độ 180 độ C này khoảng thời gian từ 22 cho tới 25 phút. Mình nướng á, tối đa là 25 phút thôi, tại vì nếu mà mình nướng lâu quá thì cái bánh nó sẽ bị khô, nó không còn giữ cái độ ẩm nữa. Bánh này Diễm nướng chính xác là 25 phút luôn nè. Bánh lấy ra khỏi lò thì nó sẽ bị xẹp lại tí xíu nha. Và mình để cho bánh nó nguội ở trong khuôn luôn. Mình không có lấy bánh ra. Mình lấy bánh ra thì sẽ làm mất cái độ ẩm á, làm bánh nó bị khô. Bánh này mình có thể làm từ hôm trước á. Khi bánh nguội thì mình nhớ đậy kín lại nha, giữ cho bánh nó có một cái độ ẩm. Cái này là Diễm để bánh nguội rồi nè, thì mình lấy ra khỏi khuôn. Khi nào ăn á, thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn và mình chia bánh. Mình có thể chia bánh thành từng cái miếng nhỏ bây giờ, hoặc là mình để ở trong khuôn á, mình cho cái hỗn hợp kem lên rồi mình chia sao cũng được. Đó, nhìn kỹ cái bánh rất là mềm xốp và có một cái độ ẩm, không quá ngọt. Bây giờ mình qua mình chuẩn bị phần kem để mình cho lên bánh. Diễm chia sẻ công thức kem bơ sô-cô-la thì mình có 100g bơ, cái này cũng là bơ không muối ha. Và mình dùng cái đồ đánh bánh đó, mình đánh cho bơ nó bong lên tí xíu và nó mềm hơn. Cái này là bơ lấy liền ra từ tủ lạnh á. Diễm cho thêm 30ml sữa tươi không đường ha. Và 20g bột cacao. Mình bật máy ở cái tốc độ trung bình á, và mình sẽ đánh cho bơ, sữa, bột cacao này nó thật là đều với nhau. Không cần đánh lâu ha, khi mà mình thấy cái hỗn hợp nó đều là được. Thì Diễm sẽ cho thêm 250g đường bột. Mình cần cái lượng đường bột nhiều như vậy giúp cho cái kem của mình á, nó sẽ đứng hơn, nó không có bị chảy khi mà mình trang trí. Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani ha. Mình nên trộn đường bột tí xíu cho nó thấm vô cái hỗn hợp á, tránh cho khi mà mình bật cái máy lên nó sẽ bị văng ra ngoài nhiều. Khi Diễm thấy như vậy thì Diễm bật máy lên nè. Đầu tiên mình bật cái số nhỏ ha, rồi mình tăng lên cái tốc độ trung bình. Đánh rất là nhanh luôn á, khi mà mình thấy cái hỗn hợp nó hòa đều như vậy là được. Diễm sẽ cho thêm 1/2 muỗng cà phê muối đó. Diễm thấy cho tí xíu muối vào như vậy á, làm cho cái kem của mình nó đậm đà và nó ngon hơn, tùy mình thích nha. Sau đó mình đánh đều thêm một lần nữa. Vậy là mình đã xong cái phần kem rồi. Rất là mềm mịn và khi mà mình trang trí á, đẹp lắm. Diễm lấy cái túi bắt bông kem nè. Cái đuôi bắt bông Diễm dùng là đuôi 2D nha. Đối với chiếc bánh sô-cô-la truyền thống của người Na Uy hay làm á, thì kem á, họ sẽ trét đều lên bánh, không chia bánh ra trước. Rất là đơn giản luôn, khi ăn thì cắt ra từng cái miếng nhỏ thôi. Nếu mà mình không có cái đuôi bắt bông thì mình cũng có thể làm như vậy. Mình để đế bánh á, lên mặt trên và mình bắt
tùy mình thích kiểu như thế nào ha, mình cứ xoay thành một vòng tròn như vậy thì nó cũng đẹp. Nếu mà mình không thích ăn quá ngọt á, thì Diễm chia sẻ thêm một cái công thức kem, đó là kem sô cô la phô mai. Cái kem này thì làm rất là dễ ha. Cái công thức á, nguyên liệu á, thì Diễm để ở phần miêu tả video. Mình cần kem phô mai và kem tươi. Mình cho 100g kem phô mai, 100g kem tươi, 20g bột cacao và 50g đường bột á, cho vào cùng một lúc. Mình lấy máy đánh trứng á, mình đánh cho nó đều ở tốc độ trung bình. Nếu mà mình làm cho người lớn ăn á, mình có thể cho thêm bột cà phê hòa tan vào, giúp cho cái vị kem nó sẽ thơm hơn nữa. Bánh này á, phù hợp vào những dịp lễ sinh nhật nè, những em nhỏ đặc biệt rất là thích. Ngoài kiểu trang trí bằng kẹo đường, mình cũng có thể sử dụng trái cây tươi như là dâu nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.